chào tất cả các bạn. Tôi thì thực sự là không hiểu anh phụ trách ở công ty Việt Nam nói gì, nhưng tôi hy vọng rằng là các bạn sẽ hiểu cái bài giảng của tôi. Và tôi cũng xin cảm ơn giám đốc trách châu Á và vùng châu Á Thái Bình Dương của Sacramento hiện có mặt tại đây và đã đài thọ cho tôi bay từ Los Angeles và với một quãng đường rất là dài. Và chúng tôi đã phải dậy từ 3 giờ sáng tại Philippines bay đến Hồ Chí Minh, và từ Hồ Chí Minh tôi lại bay ra đây. Tôi hy vọng rằng là tôi sẽ chia sẻ tất cả những cái gì tôi là kinh nghiệm của tôi trong nội nha với các bạn ngày hôm nay. Thank you. And I would like that when I ask a question that you're participating. I don't like a quiet audience. I like a noisy audience. So feel free to laugh, because I want you to laugh at my jokes. It's not being disrespectful. And so we'll have a good time learning endodontics the whole day together. Và tôi hy vọng rằng mỗi khi tôi đặt câu hỏi thì các bạn sẽ tham gia, và tôi rất là thích những người nghe mà năng động. Tôi thích sự sôi động, chứ tôi không thích những cái người nghe mà chỉ có người yên lặng thôi, và các bạn hãy cảm thấy tự nhiên, hãy cười nói và cùng học nội nha. Thank you. Yes, I just want to introduce to you my office. Our office have 2 endodontists and 2 periodontists. Dr. Yamada and Dr. Kanpatana are the periodontists. Me and Dr. Nguyen are the endodontists. He's Vietnamese, and he's like my big brother, who I love very dearly, as he taught me so much about endodontics ever since we met at UCLA. Và tôi xin giới thiệu với các bạn về phòng của tôi. Phòng của tôi thì gồm có 4 nha sĩ, 2 người là Dr. Yamada và Dr. Kanpatana là bác sĩ về nha chu, còn tôi và bác sĩ Thiện Nguyễn là bác sĩ nội nha. Và anh ấy thực sự là người anh của tôi, và tôi đã học được rất là nhiều về anh ấy. Thank you. Now, I'm going to focus on an emergency visit because I think all of you, I pretended when I made this lecture, I pretended I'm one of you. And I wrote down all the problems that can possibly face you as a general dentist. So I think the most important things on an emergency visit is to figure out which tooth is causing the pain. Not all cases are simple, big cavities here and there. I want to teach you how we try to rule out referred pain when you don't see anything in the x-ray, so you could pick the right tooth to treat. Và cái đầu tiên thì tôi muốn nói với các bạn là những cái trường hợp đến chúng ta như là những trường hợp cấp cứu trong nội nha. Thì khi mà mỗi khi tôi đặt cái vấn đề đi giảng với các bạn, chia sẻ kinh nghiệm với các bạn, thì tôi sẽ giảng những vấn đề mà các bạn đều phải đối mặt trong cái lâm sàng hàng ngày, như các bạn là một cái nha sĩ đa khoa. Thì đối với những trường hợp nội nha, các bệnh nhân đến với một cái đau thì việc đầu tiên chúng ta phải phát hiện ra là nguyên nhân đau là răng nào để chúng ta có thể điều trị hợp lý, bởi vì không thể lúc nào chúng ta cũng sẵn có một phim X-quang trong tay. Thank you. And of course, once you figure out which tooth to treat, when the tooth is a very, what we call a hot tooth, right? It's very painful. Hopefully I could show you how to numb it profoundly, how to locate all the canals, how to avoid perforations, how to not make any mistakes, how to work on calcified canals, working length, up to the end. So I'm going to highlight the most important things that you do every day from morning to afternoon. Hopefully I could share with you little tips so you could enjoy your endodontics better. Thì tôi cũng muốn chia sẻ với các bạn tất cả những cái gì gọi là những cái chìa khóa để các bạn có thể giải quyết các cái bệnh nhân về nội nha. Trong khi mà chúng ta làm lâm sàng, có thể là từ sáng đến chiều chúng ta phải làm những cái gì, chúng ta phải làm như thế nào để có thể tìm ra được cái nguyên nhân gây đau, chúng ta phải làm thế nào để có thể gây đê rất là sâu để điều trị răng, chúng ta phải phát hiện tất cả các ống tủy và tránh những cái tình huống xấu xảy ra khi mở tủy, chúng ta phải phát hiện ra và tạo hình tất cả các ống tủy canxi hóa, phát hiện xác định được chính xác chiều dài làm việc, cũng như làm thế nào để làm sạch và tạo hình cách an toàn và chấm đích một cách hiệu quả. Thank you. So I'm going to talk first about the diagnosis. We're going to go through every category I just showed you step by step. Okay, and I'm going to highlight the most important stuff. Thì vấn đề đầu tiên tôi sẽ nói với các bạn là làm thế nào chúng ta có thể chẩn đoán cách chính xác. Okay, first case. This patient is about to fly. My son is the chief of the orofacial pain department in the Veterans Hospital. Our office is next to the Veterans Hospital. And he referred me immediately to the general dentist, and the general dentist said, I must see you before. His patient is flying out tomorrow to Australia and to New Zealand for a vacation. Suddenly, she has so much pain.
So she needed to see something. These are the x-rays that I took. I am flying out for a vacation to New Zealand, Australia tomorrow, but I have suddenly had this very bad toothache. I'm gonna try to explain to you which tooth is causing the pain, because obviously you see a lot of problems here. Thì đây là một đứa con của một cái người bạn của tôi ở cái khoa về đau vùng mặt. Thì ngày hôm sau thì anh ấy sẽ phải bay đến New Zealand vào một cái kỳ nghỉ. Thì bất ngờ anh ta bị đau răng, và khi mà anh ta đến một cái nha sĩ đa khoa thì nha sĩ đấy chỉ cho anh ta đến gặp tôi. Thì đây là phim X-quang mà tôi đã chụp được. Thì tôi sẽ phân tích cho các bạn xem cái nguyên nhân gây đau là răng nào, bởi vì nhìn trên phim X-quang này các bạn thấy rất là nhiều vấn đề. Now, everyone who looks at this, do you think the pain that the patient has is coming from an endodontic problem or a periodontal problem? Thì câu hỏi tôi đặt ra cho các bạn là các bạn xem là trên phim này các bạn nghĩ rằng là cái vấn đề mà gây đau ở đây là vấn đề từ nội nha hay là về nha chu ạ? Endo? How many says endo? You could raise your hand. Ai nghĩ đấy là nguyên nhân của nội nha thì các bạn giơ tay ạ? Nobody. How many thinks it's a periodontal problem causing this very bad toothache before she flies out? Thì các bạn nào nghĩ là nguyên nhân về nha chu ạ? Nobody? They're perio, right? Okay, good. So you don't think it's endo because it's very obvious there's a periodontal problem, correct? Now, the one thing that you should always know when the patient comes to see you with multiple problems is you've got to fix the most painful problem first, because sometimes when it's chronic, it could be just not as bad, but you've got to find the origin of the most painful symptom. Thì đối với những cái bệnh nhân mà khi đến với chúng ta có rất là nhiều vấn đề như thế này, thì cái việc đầu tiên là chúng ta phải phát hiện ra cái nguyên nhân gây đau chủ yếu là nguyên nhân từ đâu. Bởi vì đối với những cái bệnh nhân mà có những cái bệnh mãn tính như thế này thì đôi khi những cái triệu chứng tiềm tàng mà hàng ngày xảy ra người ta không phát hiện được. Nhưng khi mà có những cái cơn đau dội lên như thế này thì việc đầu tiên chúng ta phải tìm được cái nguyên nhân chính. Yes. Because obviously when they come to see you for an emergency, they're flying out tomorrow. You cannot fix all their problem endoperio, right? So my goal that morning is to just find and stimulate the pain during my endodontic examination so that I know what to do, and I know when she goes for a vacation, she will have a very happy vacation. So that's my job, to find out where that pain is coming from. Bởi vì đối với những cái tình huống như thế này, khi là bệnh nhân đến với chúng ta và sẽ bay đi nghỉ trong ngay ngày mai, thì việc đầu tiên ấy, tôi phải phát hiện ra vấn đề làm cho bệnh nhân gây đau, vì tôi không thể nào mà giải quyết tất cả các vấn đề trên miệng của bệnh nhân trong một lần điều trị. Do vậy là tôi sẽ phải làm thế nào tìm ra nguyên nhân gây đau, giải quyết nguyên nhân gây đau đấy để cho bệnh nhân có một cái kỳ nghỉ tốt đẹp. And I agree with you. When I first saw the X-ray, it looked like a periodontal problem, right? Because it's so obvious. There's not many lesions at the apex, so it didn't look like an endodontic problem to me. But see, I will show you step by step what I did to come up with the problem. Và ngay khi chụp cái phim X-quang thì các bạn có thể thấy rằng là vấn đề nha chu là vấn đề nổi cộm. Nhưng mà đối với tôi là một bác sĩ nội nhai thì tôi cố gắng đi tìm xem nguyên nhân có phải từ nội nhai hay không để loại trừ, và tôi sẽ cho các bạn thấy. So what do you think Dr. Cole did after receiving this emergency call? I know the patient is going to New Zealand and Australia for a vacation, right? Of course I had to call Mr. Steve Shepherd because he knows every good endodontist or dentist in New Zealand and Australia. So in case there's an emergency there, he could help. I emailed him, I go, could you please give me the name and the phone number of every island? Just in case, whatever I did, the patient still had pain, I know the patient will be taken care of. Và cái việc đầu tiên tôi làm ngay sau khi nhận cú điện thoại của bệnh nhân này là gì? Tôi đã gọi, tôi biết là bệnh nhân sẽ bay đến Australia và New Zealand, do vậy là tôi đã email cho Steve để hỏi ông rằng là ở một cái bác sĩ nội nha nào có thể giúp tôi nhớ khi bệnh nhân có thể xảy ra vấn đề gì khi mà bệnh nhân đi nghỉ. I call him Asian Steve because we first met in Hong Kong, but if you look at him, he's not really Asian, so don't be confused. Okay, take a look at this. Look at the periodontal problem. I put the arrows, right? That's the clinical presentation. If the patient, at least we have an endoperio practice. I told you, we're the only endoperio practice in Los Angeles, around Beverly Hills, Brentwood. I think we're the only one like that in the country, in the United States, that work very closely together. Sometimes we have a case and all of us are in
our hands in that one particular case. Look at this, periodontal pocket. The most common emergency we get from a periodontal problem is the patient loves to eat popcorn or sushi or things with as little things that are crunchy because they usually get into the pocket and the patient cannot clean it, and that could cause an acute, very bad toothache. Và đây là cái hình ảnh lâm sàng của bệnh nhân. Các bạn có thể nhìn thấy túi nha chu rất là sâu mà tôi đánh dấu cái mũi tên màu vàng ở đây. Thì ở Mỹ chúng tôi thì chúng tôi thường làm việc theo một cái team mà gồm bác sĩ nội nha và bác sĩ nha chu, bởi vì trong những tình huống mà có các cái vấn đề liên quan đến nội nha và nha chu chúng tôi có thể phối hợp làm việc được. Thì trên hình ảnh lâm sàng này các bạn có thể nhìn thấy rằng là bệnh nhân này đến trong tình trạng có rất là nhiều các túi nha chu rất là sâu ở cái vùng này. Tuy nhiên thì tôi cũng thể chia sẻ với các bạn rằng là những cái trường hợp mà cấp cứu trong nha chu có thể ở Mỹ chúng tôi hay gặp cái gì đó là khi bệnh nhân ăn cái popcorn hoặc là ăn sushi hoặc là ăn các cái như là bim bim của mình ấy, bỏng ngô và bim bim ấy, thì những cái vật đó nó chui trong túi nha chu và tạo ra những cơn đau răng rất là lớn, cơn đau răng rất là dữ dội. But what can you do to rule that out? You have to palpate the mucosa and the gingiva. If I put my finger right here and the patient goes, ouch, I have pain, well, more than likely that's a periodontal problem. But if I put my finger all the way up where the roots are and I palpate and they say, ouch, then I know I have an endodontic problem. Thì trong những trường hợp như thế này tôi thường thăm khám bằng một cái động tác rất là đơn giản, đó là chúng tôi sờ nắn cái vùng nách lợi. Thì nếu mà tôi sờ nắn ở cái vùng ngay sát với lại bờ lợi và phần túi nha chu mà bệnh nhân kêu đau thì thông thường đó thường là các cái răng mà có đau với vấn đề nha chu. Nhưng mà khi tôi di chuyển cái tay lên phía chân răng và phía chóp răng ấy, cuống răng ấy, thì tôi sẽ thấy rằng nếu mà bệnh nhân đau thì thông thường đó là các nguyên nhân do nội nha. Another trick, that's trick number one. The trick number two is I would probe this area. While I'm probing the area, let's assume I have a 4 millimeters, 5 millimeters, 6 millimeters. If I see pus coming out, then more than likely I have a periodontal problem. Đó là cái bước thăm khám thứ hai. Còn bước thăm khám tiếp theo là tôi sẽ dùng cái cây sâu nha chu. Tôi sẽ thăm khám cái túi nha chu. Nếu mà túi nha chu sâu khoảng từ 4 đến 5 mm và khi tôi thăm khám thấy mủ chảy ra thì thông thường đó tức là cái nguyên nhân về nha chu. But when I'm probing on this case and I am palpating my finger right around here, I cannot reproduce the pain. The patient didn't say ouch. So I know that even though she has a big periodontal problem, the toothache that I have to fix before she flies out is not periodontal treatment. It has to be something else that I have to find. Thì nếu mà chúng tôi thăm khám túi nha chu mà không thấy bệnh nhân kêu đau cũng như là sờ nắn vùng túi nha chu bệnh nhân không đau thì thông thường và khi di chuyển tay về phía chóp răng ấy, thì bệnh nhân kêu đau thì các cái răng đó là các cái răng có nguyên nhân từ nội nha, và việc mà chúng ta làm cho bệnh nhân trước khi bay sang New Zealand là chúng ta phải điều trị nội nha. Yeah. So now the tooth hurts the most when I bite and it's very sensitive to cold. Always when you see a patient, never make a pre-diagnosis. I used to talk a lot. Dr. Mother always say, listen to your patient. So you ask your patient, what bothers you the most? And the most important question is to ask your patient, what triggers the pain? This patient told me the tooth hurts the most when I bite, so I know I have to look for a tooth that's sensitive to bite, and it's very sensitive to cold. So then I have to look for a tooth that's so sensitive to cold. If I could find that out, that will dictate how I'm gonna treatment plan this case. Và bệnh nhân này nói với tôi rằng là cái răng này đau mỗi khi bệnh nhân cắn và bệnh nhân có cái cảm giác rất là ê buốt, nhạy cảm đối với lại nước lạnh. Thì cái việc mà tôi đã học từ trước đến nay khi chúng ta làm cái công việc chẩn đoán là chúng ta nghe nhiều hơn chúng ta nói. Tôi nói không nhiều, tôi hỏi bệnh nhân và cái câu hỏi quan trọng nhất là cái dấu hiệu nào khởi phát ra cơn đau. Thì bệnh nhân có nói với tôi rằng là mỗi khi bệnh nhân nhai hoặc là khi bệnh nhân uống nước lạnh thì bệnh nhân thấy rất là đau. So when someone tells me they're sensitive to cold, you have to know the difference between sensitive to cold and disappear, sensitive to cold and stay sensitive to cold, or delayed sensitive to cold. I'm going to walk through you step by step, case per case, how you're going to diagnose each of your patient when they have quick sensitivity, lingering sensitivity, or delayed sensitivity. That's very important to find out. So at this time, this could either be
It could even just be root hypersensitivity because of the cementum that's exposed from the periodontal problem. Thì cái việc mà khi chúng ta phát hiện ra cái răng mà đau nội nha rồi thì chúng ta sẽ có kế hoạch điều trị một cách phù hợp. Tuy nhiên trong khi mà bệnh nhân nói chúng ta là bệnh nhân có nhạy cảm đối với nước lạnh ý, thì chúng ta phải phân biệt là bệnh nhân nhạy cảm như thế nào, xuất hiện rồi mất đi ngay, hay là kéo dài, hay là kéo dài rất là lâu. Thì ba cái triệu chứng đó thì có ba cái chẩn đoán khác nhau và tôi sẽ nói với các bạn là cách nào để chúng ta xử lý đối với lại từng triệu chứng. And at this time, what's going on in my head is all this. Is it a dentinal root hypersensitive? Could it be a periodontal flare, trauma from occlusion? All this could be coming from a painful to bite, right? Could it be a vital degenerating pulp or could it have a necrotic pulp? So all of those should go into your mind to figure out and pick which one so you could decide what to do for this emergency. Thì đối với những bệnh nhân như thế này ấy, thì cái việc mà bệnh nhân có nhạy cảm đối với nước lạnh thì thường sẽ xảy ra bởi vì là cái vùng xi măng nó đã hoàn toàn được tiếp xúc một cách tự do đối với dịch nha trùi nằm trong túi. Thì trong đầu tôi đặt ra rất nhiều câu hỏi. Đây là một cái thoái hóa tủy hay là tủy hoại tử? Bệnh nhân này có sang chấn với được cắn hay không? Hay là có cái hiện tượng mở rộng cái vùng nha trùi hay không? Hay là chỉ đơn thuần là bệnh nhân có nhạy cảm ở cái vùng chân răng? I'm going to talk a little bit about dental hypersensitivity. That is very important to understand because in endodontics we always deal with pain to cold, right? But pain to cold does not always require endodontic treatment. So if you understand this, you will decide whether that symptoms to cold does not need endodontic treatment or that symptoms to cold need endodontic treatment. Thì cái việc mà nhạy cảm ngà ấy thì nó rất là quan trọng để hiểu sâu, biết rộng về nó. Bởi vì làm sao bệnh nhân đến với chúng ta, hầu như các bệnh nhân đau răng răng ấy thì thường là đau khi uống nước lạnh. Thế thì việc chúng ta phải phân biệt rằng là cái nhạy cảm ngà này có liên quan nội nha hay không, có cần điều trị nội nha hay không, hay cái nhạy cảm ngà này có liên quan đến việc mà chúng ta sẽ phải điều trị cho bệnh nhân. The cementum covering the root dentin is frequently missing or have been removed by curettage or brushing. Whenever the patient has a periodontal problem, which we see every day in our practice because we are an endoperio practice, right? Sometimes multiple scaling, root planing will remove the cementum. It will expose the dentin. Once dentin is exposed, dentin is permeable. That's when the patient becomes sensitive to cold because of the fluid dynamic theory. Thì thông thường ý, đối với những bệnh nhân có vấn đề nội nha mà chúng ta thường xuyên phải làm cái việc là lấy cao răng và làm sạch chân răng, thì thông thường bệnh nhân sẽ xuất hiện lại những cái việc mà những cái đợt bị nhạy cảm ngà, bởi vì là mỗi khi chúng ta làm sạch chúng ta lấy đi xi măng và nó hở ngà, và do vậy nó làm hở các kéo ngà ra. Vì việc làm hở kéo ngà nó sẽ làm thay đổi cái thủy động lực học ở trong ngà răng của cái dịch ngà và sẽ gây ra hiện tượng nhạy cảm ngà. Yes. So cold tests are more likely to give a positive response in the cervical area than at the occlusal area. Cold response seems to be related to the thickness and type of tooth structure. If I put the cold right at the gingiva where there's a periodontal problem, then more than likely that's more a dental hypersensitivity. But if I drape the tooth with a rubber dam and I put the ice on top of the tooth without catching the gum in the periodontal defect, more than likely that is an endodontic pulpitis problem. Thì cái việc mà chúng ta thử tủy bằng đá lạnh ấy, thì nó cũng có rất là nhiều ý nghĩa. Khi mà chúng ta thử tủy mà để cái đá lạnh tiếp xúc với đường viền lợi, tức là tiếp xúc với vùng ngà ở cổ răng ấy, thì thông thường bệnh nhân rất dễ có cái triệu chứng đau. Nhưng mà đôi khi thì trong những trường hợp mà chúng ta làm nội nha, chúng ta đặt rubber dam, sau đó chúng ta thử tủy ở cái vùng núm răng, vùng mặt nha ấy, mà nếu bệnh nhân có cái đáp ứng nhạy cảm đối với lại đá thì thông thường là có liên quan đến các cái vấn đề về nội nha. Và các cái triệu chứng mà nhạy cảm với lại đá lạnh này thì nó phụ thuộc rất là nhiều vào độ dày cũng như là cấu trúc răng. Thank you. Now, how do I know that this pain to cold needs endodontic treatment or not? If it is reversible pulpitis, reversible meaning it will recover by itself without endodontic treatment, then the cold sensitivity should be non-lingering. Meaning I put the cold, the patient says, ouch, but then after I take the cold out, the patient says, I'm fine again. But if you put the cold, the patient says, ouch, and in a few minutes it becomes more
and more painful, that means that is irreversible pulpitis already. So sensitive to cold but non-lingering, that will recover by itself, disappears within seconds, right? Those are mostly due to recent restorations, root scaling, traumatic brushing technique, little cavity, vital bleaching. This kind of sensitivity to cold does not need root canal treatment. It will recover by itself if you do a dental hypersensitivity treatment. Thì khi mà chúng ta thử tủy mà bằng biện pháp thử lạnh đi, thì nếu mà bệnh nhân có triệu chứng nhạy cảm đối với tác động lạnh và không kéo dài, tức là khi tôi đặt đá lạnh vào răng bệnh nhân kêu đau và sau khi tôi bỏ ra thì bệnh nhân không còn đau nữa, thì đó không phải là viêm tủy không hồi phục mà là viêm tủy khó hồi phục. Thì viêm tủy khó hồi phục là gì? Viêm tủy khó hồi phục là bản thân cái mô tủy đấy nó có khả năng tự hồi phục đối với các kích thích. Thì thông thường nó xảy ra như thế nào? Nó xảy ra đối với những cái răng mà mới được hàn tủy, mới được lấy lau răng, mới được hàn này, mới được lấy lau răng, mới được mài răng, và đối với lại các cái răng mà được tẩy trắng răng ấy, thì ngay sau tẩy trắng răng thì cũng có cái hiện tượng viêm tủy khó hồi phục, và chúng ta không phải làm bất cứ vấn đề gì có nội nha khi bệnh nhân có cái triệu chứng này. Thank you. Okay. So some more examples that could cause quick sensitivity to cold but non-lingering is infractions in the tooth crown, incomplete fractures, but only loss of enamel without the loss of tooth structure. Thì một trong các ví dụ mà chúng ta có thể thấy được là bệnh nhân có nhạy cảm đối với cái đáp ứng lạnh nhưng mà là viêm tủy khó hồi phục, đó là bệnh nhân có cái đường dạn răng, có đường dạn trên men mà nó chỉ tồn tại trên men mà thôi, thì nó không có liên quan gì đến mất tổ chức răng cả. Thì đây là một hiện tượng là viêm tủy khó hồi phục. And what's the treatment? If you're not going to do endodontic treatment for reversible pulpitis, what is the treatment for reversible pulpitis? You have to stop the irritation, typically to allow the pulp to become normal again. If the stimulus is not stopped or resolved or treated, then eventually it will become more and more painful. Then you may need to do root canal treatment. Thì bên cạnh việc mà chúng ta điều trị nhạy cảm ngà, thì đối với những trường hợp này chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ phải ngăn chặn hoặc dừng ngay tất cả các cái kích thích mà nó để cho tủy nó có thể quay trở lại với trạng thái bình thường. Và nếu cái kích thích này thì vẫn tiếp tục kéo dài thì nó có thể gây ra viêm tủy không hồi phục. Okay, go back to this case, right? This is our mic test to help me find out what to do with this patient. Number 3 is percussion and biting test within normal limit. I percuss and I bite. Number 3, no pain. Number 3, I put my cold test on number 3. It's hypersensitive. The patient jumps, ouch, but only at the cervical root denting. And after she swallows the cold drink, I'm fine again, Dr. Ko. I don't have lingering pain. Number 4 has percussion and biting test pain. When I touch number 4, she goes, ouch, very painful. And number 4, when I put the cold test on number 4, does not feel anything. I put it for 1 minute, still no sensation of cold. Thì tôi tiếp tục quay trở lại với ca lâm sàng này, tôi làm các biện pháp thăm khám. Đối với răng hàm lớn thứ nhất ở bên tay phải thì tôi làm các nghiệm pháp là tôi gõ răng cũng làm, cũng như là làm các cái nghiệm pháp cắn thì thấy là không có dấu hiệu gì. Cái răng này khi mà thử tủy, khi thử đá lạnh thấy bệnh nhân có nhạy cảm, tuy nhiên cái nhạy cảm không kéo dài, và tôi nghĩ rằng đó là cái triệu chứng nhạy cảm do cái vùng ngả cổ răng. Đối với cái răng hàm nhỏ thứ 2 hàm trên bên phải thì khi chúng tôi gõ và làm cái nghiệm pháp cắn thì bệnh nhân rất là đau. Tuy nhiên cái răng này âm tính với lại cái nghiệm pháp lạnh. So now, knowing these are the results of your test, what would you do to treat the patient before they fly out on their trip? It's very important to do the right thing because there's such a thing that's called barodontalgia. If you pick the wrong tooth and the patient flies out and there are 36,000 feet above the ground, the pressure in the airplane will make the tooth even worse. And the only way out is to take the parachute out of the plane. or my patient who had a lot of toothache in the plane goes, Dr. Ko, I just had to ask for many martinis, one after the other, to get rid of the toothache. So you must do the right thing before they fly out.
Do bệnh nhân này sẽ bay vào ngày mai, do vậy chúng ta phải làm những cái công việc, làm cái điều trị rất là đúng. Chúng ta sẽ làm gì? Bởi vì các bạn biết là khi bệnh nhân bay thì nó có một cái hội chứng đau răng do tăng khí áp. Bởi vì là khi mà bệnh nhân ở trên máy bay thì cái sự thay đổi áp suất trong không khí cũng như là thay đổi áp suất ở trong môi trường miệng cũng sẽ làm thay đổi và gây ra các hiện tượng di chuyển dịch ngà, gây ra các cơn đau răng. Do vậy là đối với bệnh nhân chuẩn bị bay thì áp lực đối với các đối với bác sĩ lớn hơn rất là nhiều. So, raise your hand. How many of you, for this emergency treatment, will treat number 3? Ai trong số các bạn sẽ điều trị cái răng số 6 ạ? No one. How many of you will treat number 4? Bao nhiêu các bạn sẽ điều trị cái răng hàm nhỏ? Correct? Because number 3 is a typical periodontal problem, but the fact that the tooth is only sensitive to cold but no lingering means that tooth is okay. Number 4 is almost a necrotic pulp because it did not respond to cold. Severe pain to bite. You know that tooth, if you did not open before she flies out, she will have a miserable vacation. Thì các bạn rất là đúng khi chúng ta quyết định điều trị cái răng hàm nhỏ, bởi vì cái răng hàm lớn tuy nó có cái vấn đề về nha chung rất trầm trọng, tuy nhiên là cái hiện tượng nhạy cảm ngà này thì nó chỉ liên quan tới cái vùng xi măng mà lộ trong túi nha chung mà thôi. Tuy nhiên nếu các bạn không điều trị cái răng hàm nhỏ ấy, thì cái răng hàm nhỏ này sẽ rất là đau khi bệnh nhân bay và bệnh nhân sẽ có một cái kỳ nghỉ rất là tồi tệ. Okay. So what's my diagnosis? Number 3, reversible pulpitis because of the periodontally exposed root dentin, and number 4 is necrotic because it has acute periodicular periodontitis when you percuss. Thì cái chẩn đoán của tôi là gì? Đối với cái răng hàm lớn ấy, thì tôi chẩn đoán là viêm tủy có hồi phục, nguyên nhân do lộ ngà trong túi nha chu. Và cái răng hàm nhỏ thì tôi chẩn đoán là tủy hoại tử và đã có viêm quanh bố cấp tính. So I decided, I told the patient. Now remember, this is the mother of an orofacial pain specialist. So I have to be right on my diagnosis because if I miss my diagnosis, it's not very good. So you can see here that when I open number 4, look at the necrotic pulp, right? No pulp at all, very dry, so diagnosis is correct. I clean it out and I put calcium hydroxide. I know if I clean it out and put calcium hydroxide, that pain will disappear just like that before she flies tomorrow. Thì tôi giải thích với cô ấy là gì, bởi vì các bạn nhớ rằng là cô ấy là mẹ của bác sĩ ở cái khoa đau vùng mặt, do vậy là nếu tôi chẩn đoán nhầm thì sẽ rất là xấu hổ. Do vậy tôi nói với bà ta rằng là cái răng này đã hoại tử và tôi phải chữa cái răng này cho bà ấy. Và khi các bạn hãy nhìn ở trên cái hình trên, khi tôi mở ra trong không khí rất là khô và cái chẩn đoán thủy hoại của tôi là đúng. Và tôi làm sạch hệ thống thủy, sau đó đặt hydroxit canxi, và tôi biết rằng là cái việc làm sạch hệ thống thủy và đặt hydroxit canxi sẽ làm giảm đau cho bệnh nhân có thể bay trong ngày hôm sau. So I know by treating number 4, the bad toothache will resolve. She'll be fine. But then, if I didn't do anything on number 3, every time she drinks something cold, a nice ice cream, a nice dessert in New Zealand, she'll still feel the sensitivity, right? Because I didn't do anything on number 3. So what can you do on number 3 to resolve that before she flies? Anybody? Thì đối với cái răng số 5 ấy, thì tôi cứ gọi theo tên của tiếng Việt cho nó dễ. Đối với răng số 5 ấy, thì tôi đã điều trị thủy rồi, làm sạch hệ thống thủy và đặt hydroxit canxi. Thế nhưng mà nếu mà tôi không làm gì đối với răng số 6 thì bệnh nhân này vẫn có thể có cái nhạy cảm ngà, vì tôi biết rằng là bệnh nhân đau để bay đến New Zealand ấy, thì có thể là người ta sẽ ăn kem, có thể người ta sẽ uống đá, và bệnh nhân vẫn có cảm giác khó chịu. Thì bây giờ tôi muốn làm gì đó với răng số 6 này, thì trong trường hợp đây các bạn sẽ làm gì cho bệnh nhân? What can you do to treat number 3? What would you do? You're going to get rid of the toothache because you already treated number 4, but 3 has its own separate problem. So maybe you could do some dental hypersensitivity treatment because that will immediately relieve the pain to hold because it is reversible. Thì đối với cái răng số 6 này thì chúng ta sẽ làm cái điều trị nhạy cảm ngà. Good. And that's what I did. I treated number 3 where the root is exposed, right? Dental hypersensitive treatment on the periodontal. And, okay, so I'm going to show you. And we have this beautiful article on the management of dental hypersensitivity. A nice review from the California Dental Association.
Tôi cũng làm cái việc mà tôi điều trị nhạy cảm nhà đối với lại cái vùng chân răng hở ra trong túi nha chu của răng số 6. Thì đây là một cái bài báo rất là hay về kiểm soát nhạy cảm nhà, là một cái bài báo về tổng quan của Hội răng hàm mặt California. So these just examples of what causes dental hypersensitivity. Could be attrition, abrasion, brushing too hard, right? Gingival recession. All these things, once the dentin is exposed, you have to understand that will cause